Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Ả Rập Xê Út được biết đến là một quốc gia với trữ lượng dầu mỏ lớn thứ 2 trên thế giới, nhưng cũng là quốc gia Hồi giáo với nhiều điều luật hà khắc, thậm chí là bảo thủ so với các nước trên thế giới. Nếu bạn vi phạm bất cứ điều gì, thì dù bạn có là vương gia thế tử, hình phạt vẫn sẽ không khác gì dân thường. Thậm chí có là du khách, thì nước sở tại của bạn cũng chưa chắc có thể giúp bạn tránh việc tù giam. Bạn có tưởng tượng được, xứ sở dầu mỏ có cả những người cảnh sát không để truy bắt tội phạm, mà chỉ để điều chỉnh hành vi đạo đức của người dân theo đúng luật Hồi giáo, đến mức trở thành nỗi ám ảnh của nhiều người dân và khách du lịch. Hãy cùng Thế giới hôm nay tìm hiểu về 10 sự thật đáng sợ của Ả Rập Xê Út khiến bạn chẳng dám đến đây. Cấm phù thủy. Vương quốc Ả Rập Xê Út có thể là một trong những quốc gia giàu nhất hành tinh, nhưng người dân Hồi giáo của họ vẫn sống trong một xã hội với nỗi ám ảnh, thậm chí đầy sợ hãi về phù thủy. Đặc biệt, họ còn thành lập một đơn vị chống phù thủy, là đơn vị cảnh sát ưu tú được huấn luyện để truy lùng và bắt giữ những người thực hành yêu thuật. Chỉ cần bị tố cáo về bất kỳ hành vi nào được coi là có liên quan về ma thuật hắc ám, như bói toán, pha chế thuốc không rõ nguồn gốc, bạn sẽ trở thành mối nguy trong xã hội. Thậm chí, chỉ cần sở hữu một cuốn sách tiếng nước ngoài mà các nhân viên của đơn vị chống phù thủy không nhận biết được, bạn cũng có thể bị tình nghi. Việc phán xét sẽ do thẩm phán chủ trì. Và nếu không thể chứng minh mình có liên can gì với phù thủy, thì bạn có thể trả giá bằng cả mạng sống của mình, dù cho bạn có là người địa phương hay là khách du lịch nước ngoài. Nước rất đắt đỏ. Nằm ở khu vực Tây Á, với diện tích khổng lồ lên đến 2,1 triệu km vuông, nhưng vùng đất này lại có địa hình thổ nhưỡng khắc nghiệt, duy nhất trên thế giới, khi không hề có một hồ nước hay dòng sông nào chảy qua. Không chỉ vậy, dưới vùng đất này phần lớn là những mỏ dầu lớn, có rất ít mạch nước ngầm hay hồ chứa dưới lòng nước, nhưng lại là nguồn sống của hơn 60 triệu dân. Theo nghiên cứu của các nhà khoa học Mỹ công bố, hiện tại nguồn nước của Ả Rập Xê Út sau thời gian dài bị sử dụng một cách triệt để, mạch nước của Ả Rập đang dần cạn kiệt. Chính vì lẽ đó mà nước uống tại vùng đất này là một mặt hàng xa xỉ với rất nhiều người. Để so sánh, tiền mua một chai nước uống 500ml ở Ả Rập Xê Út có thể mua được đến 4 đến 5 lít xăng dầu. Thậm chí, có người còn cho rằng dầu đã nâng tầm Ả Rập Xê Út, nhưng việc thiếu nước sẽ hủy diệt nước này. Để cung cấp nước ngọt đủ để người dân sử dụng, cũng như cho việc canh tác của đất nước, Ả Rập Xê Út đã đầu tư những nhà máy và thiết bị khử mùi lớn nhất thế giới, với đầu ra hơn 700 triệu lít mỗi ngày. Tổng kinh phí đầu tư đã vượt ngưỡng hơn 100 tỷ đô. Tuy nhiên, họ vẫn đang tiếp tục mở rộng thêm. Được biết, trong năm 2024, Ả Rập Xê Út sẽ triển khai thêm 7 dự án khử muối khổng lồ, 10 dự án hồ chứa nước chiến lược độc lập mới. Với lượng nước được sản xuất từ những dự án này, dự đoán trong tương lai, Ả Rập Xê Út có thể xuất khẩu luôn cả nước ngọt cho toàn thế giới. Không có rạp chiếu phim. Nếu được sinh ra tại Ả Rập Xê Út và mong muốn được đến rạp để xem phim, thì có lẽ sẽ rất khó, bởi lẽ tại quốc gia Hồi giáo này, suốt nhiều thập kỷ qua, đời sống văn hóa của người dân bản địa không hề biết tới rạp chiếu phim và điện ảnh là gì. Theo những người đứng đầu, những bộ phim điện ảnh có thể là nguồn cơn của sự suy đồi, thúc giục người dân làm trái với những đạo luật của Hồi giáo về cách ăn mặc, lối sống, thậm chí là cổ vũ đa thần giáo, tệ nạn xã hội. Năm 2018, nhằm phát triển kinh tế cũng như mở cửa với thế giới, Ả Rập đã cho phép rạp phim đầu tiên được hoạt động. Tuy nhiên, được chiếu nhưng không có nghĩa là bạn có thể xem được bộ phim hoàn chỉnh. Các cảnh tình cảm quá khích, bạo lực sẽ được cắt bỏ toàn bộ, thậm chí nhiều bộ phim nổi tiếng còn bị cấm sóng như Barbie, Doctor Strange, ngay cả phim hoạt hình như Pokemon, Lightyear cũng phải nối gót vì những vi phạm đạo đức theo luật Hồi giáo. Cảnh sát đạo đức. Khác với nhiều quốc gia trên thế giới, Ả Rập Xê Út không chỉ có cảnh sát về giao thông, hình sự hay quân đội, mà còn có một lực lượng cảnh sát đạo đức khét tiếng, có tên chính thức là Ủy ban đề cao đạo đức và ngăn ngừa tệ nạn, hay gọi đơn giản là Mutawa, với nhiệm vụ thực thi việc tuân thủ luật đạo đức Hồi giáo. Điều đó bao gồm giám sát mọi hành động được coi là vô đạo đức, từ hoạt động kinh doanh cho đến hành vi xã hội như thể hiện tình cảm quá mức
trang phục hở hang, thậm chí là cả sự phân biệt giới tính giữa nam và nữ cũng được kiểm soát một cách nghiêm ngặt. Dù chỉ có khoảng 3.500 cảnh sát đạo đức, nhưng họ lại có hàng chục ngàn tình nguyện viên hỗ trợ cho công việc. Thế nhưng, Mutawa là một góc tối của Ả Rập Xê Út. Vì những hành động ngang chàng của họ ngày càng bảo thủ cực đoan, họ sẵn sàng sử dụng vũ lực để buộc mọi người phải làm theo đạo luật của mình. Đến khi Thái tử Mohammed bin Salman trị vì, người mới hướng đến một chủ nghĩa Hồi giáo ôn hòa. Cờ bạc làm tội lỗi. Đến Ả Rập Xê Út, bạn sẽ rất khó để kiếm được một sòng bài hợp pháp để cá cược, bởi điều này phạm phải những điều cấm tại quốc gia này. Với người Hồi giáo, đánh bạc là một tội lỗi lớn, làm con người gây nên thù oán với nhau, hao tổn tiền bạc. Do đó nếu bị phát hiện, người chơi có thể bị phạt tiền, phạt tù, thậm chí là phạt roi. Một trong những hình phạt đau đớn của người Hồi giáo. Hình phạt này sẽ được thực hiện công khai trước mặt cộng đồng. Số lượng roi sẽ tùy thuộc vào từng tội lỗi, có thể lên đến cả hàng ngàn. Như một blogger từng lên tiếng phản bác thần linh của họ đã phải nhận án tù và phạt đến 2.000 roi. Án phạt này có tính răn đe đến mức dù có mang thân phận hoàng tử cao quý thì cũng phải chịu nếu vi phạm. Không chỉ cờ bạc, ngay cả say rượu cũng là điều cấm tại xứ sở dầu mỡ. Nếu bạn bị bắt gặp tình trạng say rượu thì bạn có thể sẽ không bao giờ được về nước đâu. Đám cưới. Với người Hồi giáo, phụ nữ có vai trò rất thấp so với đàn ông. Nếu ở các quốc gia khác, cô dâu chú rể sẽ nắm tay nhau vào lễ đường hay cùng nhau chào bàn tại các tiệc cưới, thì tại Ả Rập Xê Út, bạn sẽ phải ngạc nhiên vì số lần nhìn thấy cô dâu. Cô dâu trong đám cưới sẽ trang điểm thật đẹp, tham gia các lễ nghi theo đạo luật, sau đó sẽ vào phòng chờ tại buổi tiệc mừng. Tuy nhiên, sẽ chỉ có chú rể là người duy nhất làm nhân vật chính của buổi tiệc, còn cô dâu sẽ ngồi một mình trong phòng suốt thời gian đó. Đặc biệt hơn, khi tham dự các đám cưới truyền thống của người Hồi giáo, bạn sẽ bàng hoàng khi chỉ có đàn ông được tham dự tiệc, mà không hề có một người phụ nữ nào, kể cả là nữ phục vụ. Cô dâu sẽ được phục vụ món ăn trong phòng sau 1 tiếng khi bữa tiệc bắt đầu. Những người đàn ông bên ngoài sẽ ăn uống, nhảy múa và đọc kinh cầu nguyện suốt cả bữa tiệc. Đôi khi họ còn múa kiếm, múa súng, như thể chuẩn bị đi đánh trận. Và sau khi quan khách đã về, chú rể và gia đình phải chờ thêm vài tiếng đến rạng sáng mới được mở cửa phòng cho cô dâu ra ngoài. Tránh thai. Để ngăn ngừa việc mang thai, bà con sói là công cụ thường dùng nhất với những cặp đôi. Tuy nhiên khi đến Ả Rập, đây là món hàng rất khó để mua được nếu chưa lập gia đình. Bởi lẽ người đạo Hồi không cho phép quan hệ trước khi kết hôn. Thậm chí, họ còn không cho phép hẹn hò, cử chỉ thân mật của các đôi ở nơi công cộng. Một cặp du khách nước ngoài đã bị tuyên phạt án tù khi bị phát hiện quan hệ và mang thai trước kết hôn. Chính quyền tại sở của nước họ cũng gần như bó tay vì đây là luật pháp của Ả Rập Xê Út. Được biết, Bộ Ngoại giao đã cố gắng để cặp đôi bị trục xuất thay vì ở lại để chịu án tù. Với đạo luật hà khắc như thế, nhiều thanh niên Ả Rập vẫn đang tìm cách lách luật để có thể thỏa mãn tình yêu của mình. Giờ cầu nguyện. Ở Ả Rập Xê Út nói riêng hay các quốc gia Hồi giáo nói chung, họ không có tu sĩ vì quan niệm ai cũng có thể nói chuyện trực tiếp với Chúa, nên không cần qua trung gian của bất cứ người nào khác. Do đó mà họ dành rất nhiều thời gian trong ngày để cầu nguyện, như thể hiện tâm ý của mình đến với Đức Chúa Trời. Cho nên nó được xem là một việc quan trọng hơn bất kỳ điều gì, kể cả có là đang làm việc. Theo nghi thức của đạo Hồi, tín đồ Hồi giáo phải cầu nguyện 5 lần một ngày, vào lúc bình minh, giữa trưa, giữa chiều, khi mặt trời lạnh và tối. Họ có thể cầu nguyện tại bất cứ đâu, tại trường học, nơi làm việc, tại nhà hay ngoài trời, nhưng bắt buộc phải thực hiện nó một cách trang nghiêm theo quy định. Giờ cầu nguyện của họ quan trọng đến mức những cảnh sát đạo đức nước này từng đuổi các du khách trong một trung tâm thương mại ra ngoài chỉ vì làm chỗ cầu nguyện linh thiêng. Bạn nghĩ sao về những sự thật này của Ả Rập Xê Út? Chia sẻ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé! Nhớ đăng ký kênh để theo dõi thêm nhiều mặt tối của các quốc gia khác. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại!